Tiếng Anh trong bệnh viện. I need to see a doctor. Tôi cần gặp bác sĩ. I need to see a doctor. I need to see a doctor. I need to see a doctor. I'm here for my appointment. Tôi đến đây như đã hẹn. I'm here for my appointment. I'm here for my appointment. I'm here for my appointment. What does my insurance cover? Bảo hiểm của tôi chi trả những gì? What does my insurance cover? What does my insurance cover? What does my insurance cover? How long will I be in the hospital? Tôi phải ở bệnh viện bao lâu? How long will I be in the hospital? How long will I be in the hospital? How long will I be in the hospital? Could I have something for pain? Tôi có thể xin thứ gì đó để giảm đau được không? Could I have something for pain? Could I have something for pain? Could I have something for pain? When can I go home? Khi nào tôi có thể về nhà? When can I go home? When can I go home? When can I go home? Could I have my discharge instructions? Tôi có thể lấy hướng dẫn xuất viện của tôi được không? Could I have my discharge instructions? Could I have my discharge instructions? Could I have my discharge instruction? Where can I find a pharmacy? Tôi có thể tìm thấy nhà thuốc ở đâu? Where can I find a pharmacy? Where can I find a pharmacy? Where can I find a pharmacy? Vậy là hết bài. Bạn thắc mắc điều gì về tiếng Anh? Nói mình nghe trong phần bình luận bên dưới. Mình là Dĩ Lê và đây là EngBits. Hẹn gặp bạn lần sau.